Thanh Minh là dịp con cháu hướng về cội nguồn, hành hương về quê cha đất tổ. Phong tục làm cỏ các phần mộ, sửa sang thắp hương, đặt hoa quả, thành kính tưởng nhớ ông bà tổ tiên là những hoạt động không thể thiếu trong ngày lễ quan trọng này. Với đạo lý uống nước nhớ nguồn, từ lâu Tết Thanh Minh đã trở thành lễ hội quan trọng, thiêng liêng, đi sâu vào tiềm thức của biết bao người Việt Nam trong và ngoài nước. Sau đây là 10 điều cần tránh khi đi tảo mộ trong Tết Thanh Minh. 1. Không nên đi cúng tế ở nơi hẻo lánh. Tốt nhất nên đi những con đường mà mọi người hay đi để tránh gặp nguy hiểm. Hơn nữa, theo quan niệm phong thủy, đi đến những nơi như vậy sẽ dễ nhiễm tà khí. Nếu như thật sự cần đi thì nên đi cùng nhiều người. 2. Khi đi cúng tế và tảo mộ, cần phải chân thành. Trên đường đi nếu có mộ, dù đi hay đứng lại, đều cần phải lễ độ cung kính. Trong quá trình tảo mộ, không nên làm lộn xộn quá nhiều các mảnh đất vụn, đá vụn để tránh ảnh hưởng đến môi trường xung quanh. 3. Mộ phần của tổ tiên cần phải được quét dọn cỏ dại, thêm đất mới và hoa tươi. Đừng quên quét dọn cả phía sau mộ. Khi làm mới lại diện mạo của mộ phần, trong lòng nhất thiết phải thật cung kính. Khi tảo mộ, không nên dẫm đạp lên mộ của nhà khác hoặc đá vào đồ cúng trên mộ của người khác. Nếu không, sẽ đem lại điều không may cho bản thân, đặc biệt là những trẻ vị thành niên lại cần phải chú ý. 5. Nếu như con gái đi tảo mộ, tốt nhất là tránh trong thời kỳ kinh nguyệt. Phụ nữ có thai cũng không nên đi tảo mộ. 6. Những bạn có khí trường yếu, tốt nhất là về nhà bước qua chậu lửa hoặc rắc nước lá bưởi để xóa bỏ năng lượng xấu. 7. Bởi vì tảo mộ cũng thường là khoảng thời gian người thân tụ tập lại với nhau. Lúc này cần chú ý không được chụp ảnh dàn ngang, tập thể ở trước mộ, nhưng chụp ảnh các hoạt động khi hành lễ thì được. 8. Khi tảo mộ, cần chú ý sửa sang bốn phía của ngôi mộ. Thứ nhất là để tỏ lòng kính trọng với những người đã khuất. Thứ hai là để xem xét tình hình của mộ. Nếu như xung quanh mộ có nước có thể vào bên trong hoặc vũng nước sát mộ, sẽ có ảnh hưởng không tốt cho vận thế của người đời sau. 9. Tết Thanh Minh có một số cấm kỵ phong thủy thường gặp cần phải đặc biệt tuân thủ. Tết Thanh Minh không nên mua giày, vì trong tiếng Trung, giày và từ tà đọc giống nhau. Thêm vào đó, những ngày này âm khí rất nặng, do vậy không nên đi đêm. Nếu như có việc cần đi, phải đem theo một số vật, tránh tà. 10. Kỵ cười đùa, mắng chửi, to tiếng. Khi đi tảo mộ, nhiều người dẫn theo trẻ nhỏ, bắt đầu ăn uống, nói cười tại mộ phần. Có người lại vì trẻ con phiền nhiễu mà lớn tiếng quát mắng. Những điều này là kiêng kỵ khi tảo mộ, vì nó thể hiện sự bất kính với người đã khuất.